Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi sử dụng ra vũ hồn dung hợp kỹ tự sáng chế, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đã được giám khảo tuyên bố giành chiến thắng đội của đới Hoa Bân. Cũng vì lẽ đó, nhóm của Hoắc Vũ Hạo chân chính trở thành quán quân của đợt khảo thí lần này. Tiếp theo đây chính là phần trao thưởng vô cùng hấp dẫn. Cả ba nhóm đứng đầu khi tấn cấp hồn sư, đại hồn sư, hồn tôn sẽ có thể đưa ra thỉnh cầu với học viện sẽ tùy theo khả năng chịu đựng của mỗi người mà thưởng một hồn hoàn tốt nhất, thích hợp nhất. Không dừng lại ở đó, Đỗ Duy Luân nói tiếp, xét thấy nhóm Vương Đông có biểu hiện xuất sắc và có thành tích toàn thắng nên học viện quyết định tặng thêm một phần thưởng đặc biệt. Phần thưởng này ta sẽ giữ bí mật, lát nữa cả ba theo ta sẽ biết. Tuy nhiên, đợt kiểm tra tân sinh lần này có ngoại lệ, xét thấy có một vài đệ tử có biểu hiện xuất sắc nên học viện quyết định thu nhận làm đệ tử hạch tâm. Đây là danh sách các đệ tử được chọn. Vương Đông, Tiêu Tiêu, Đới Hoa Bân, Chu Lộ, Chu Tư Trần, Tào Cẩn Hiên, Lam Tố Tố, Lam Lạc Lạc, Ninh Thiên, Vu Phong. Vương Đông và Tiêu Tiêu sau khi nghe thấy tên mình thì vô cùng hưng phấn, nhưng sau đó cả hai lại giật mình. Sau tên hai người lại là tên của Đới Hoa Bân, tại sao không phải là Hoắc Vũ Hạo? Hoắc Vũ Hạo chính là đội trưởng của họ mà. Bởi vì Đỗ Duy Luân vẫn còn tiếp tục đọc nên cả hai vẫn vô cùng hy vọng, mãi cho đến khi giọng nói Đỗ Duy Luân ngừng lại thì tên Hoắc Vũ Hạo vẫn không xuất hiện. Hoắc Vũ Hạo ngây ra, sắc mặt tái nhợt, trong khoảnh khắc hắn có cảm giác như có một tảng đá to đột nhiên đè xuống lòng mình. Từ lúc tiến vào học viện Sử Lai Khắc, hắn luôn không ngừng cố gắng, ngày nào cũng tu luyện liều mạng. Từ khi tham gia sát hạch tân sinh, hắn luôn dốc toàn lực cùng đồng đội cố gắng, rồi từ đó mới có thể đạt được vị trí quán quân. Nhưng tại sao lại không có tên của hắn? Tuy vẻ mặt của Hoắc Vũ Hạo luôn trầm ổn, nhưng nội tâm hắn vô cùng u ám. Từ nhỏ chịu đủ cay đắng tại phủ công tước khiến hắn vô cùng âm trầm. Sau đó đột nhiên nhìn thấy Đới Hoa Bân thì thù hận của hắn cũng suýt bộc phát. Nếu không phải có Vương Đông và một ít lý trí còn lại ngăn cản thì hắn đã ra tay. Bây giờ lại thêm một lần nữa hắn phải chịu bất công. Thế nhưng đúng lúc này, Đỗ Duy Luân lại lên tiếng. Ngoài ra trong kỳ sát hạch tân sinh này cũng có một vài đệ tử tuy thiếu một ít năng lực và thiên phú nhưng biểu hiện khá tốt. Vì thế học viện quyết định tạm thời cho phép các đệ tử này được hỗ trợ, giúp đỡ và bồi dưỡng tương đương với các đệ tử hạch tâm khác. Đãi ngộ này sẽ kéo dài đến hết năm học. Nếu các đệ tử trên trong kỳ thi lên cấp có đột phá và kết quả tốt thì sẽ chính thức trở thành đệ tử hạch tâm. Đây là danh sách các đệ tử: Hoắc Vũ Hạo, Thôi Nhã Khiết, Hoàng Sở Thiên, Long Tường Dược, Nam Môn Duẫn Nhi. Công bố kết thúc. Hai mắt trống rỗng vô thần của Hoắc Vũ Hạo cũng dần hồi phục. Đúng thế thật, năng lực bản thân đúng là vẫn còn thiếu rất nhiều. Trong những đệ tử mà chủ nhiệm Đỗ Duy Luân gọi tên, chỉ có duy nhất mình ta là chưa đến 20 cấp. Đãi ngộ giống như đệ tử hạch tâm sao? Thật sự tốt như thế sao? Một nét buồn thoáng xuất hiện trong mắt Hoắc Vũ Hạo, hắn cúi nhẹ đầu đem tia buồn bã kia chôn sâu vào lòng. Sau khi công bố kết thúc, cả ba như cũ đi nhận phần thưởng đặc biệt của quán quân. Tuy vậy, phần thưởng chỉ có một nên nó sẽ thuộc về ai là do quyết định của ba người. Đây chính là phần thưởng quý giá nhất trong 300 năm trở lại đây mà học viện dành tặng cho quán quân của kỳ sát hạch tân sinh. Khi nhìn thấy phần thưởng này, cả đám rốt cuộc cũng hiểu được lý do, bởi vì thứ bọn họ nhận được chính là một khối hồn cốt chân trái tên là Không Minh Ma Báo Tả Thối Cốt. Sau khi xem xét thấy khối hồn cốt này rất thích hợp với Tiêu Tiêu, cho nên Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông quyết định sẽ để khối cốt này cho cô bé. Trên đường trở về, ba người gặp lão sư Chu Y. Lúc này Chu Y nhìn kỹ Hoắc Vũ Hạo một lúc rồi tỏ vẻ vô cùng hài lòng. Vũ Hạo à, lần này ta đến đây là để tìm ngươi, nhưng không ngờ ngươi đã nghĩ thông rồi. Ta thật sự vui mừng, ngươi thật xứng đáng làm đệ tử của ta. À đúng rồi, các ngươi đã đạt được quán quân tại sát hạch tân sinh, ta là chủ nhiệm lớp cũng phải có phần thưởng chứ. Nói rồi, bà lấy ra một chiếc hộp tương đồng với phần quà bọn họ vừa được nhận. Không nghi ngờ gì nữa, đây cũng là một khối hồn cốt ở bên cánh tay trái, còn gọi là bí pháp hồn tả tí cốt do Chu Y thắng được trong vụ cá cược. Hoắc Vũ Hạo đưa tay nhận lấy khối cốt kia từ Chu Y, sau đó quay đầu nhìn Vương Đông, nhưng Vương Đông quay mặt đi nói: "Đừng nhìn ta không cần loại hồn cốt tầm thường này." Nhìn bộ dạng kiêu ngạo của Vương Đông, trong lòng Hoắc Vũ Hạo lại tràn ngập cảm động. Hắn đương nhiên biết Vương Đông cố tình làm thế để nhường cho hắn khối hồn cốt này. "Y ra, cái hồn cốt này xài được, người giữ đi. Mai mốt ta giúp ngươi hấp thu nó." Giọng nói của Thiên Mộng Băng Tầm lại bất ngờ vang lên, dọa Hoắc Vũ Hạo nhảy dựng lên. "Thiên Mộng ca!" Nghe giọng nói của nó, nhất thời Hoắc Vũ Hạo có cảm giác như đã trở về với gia đình. Những ủy khuất, những nỗi khó chịu hắn cố đè nén trong lòng lại không kiềm chế được mà trào dâng, đôi mắt hắn cũng theo đó mà hơi phím hồng. Thiên Mộng Băng Tầm an ủi nói: "Tiểu Vũ Hạo ngoan, đừng buồn nữa, có ca làm chỗ dựa cho đệ, những tên tầm nhìn hạn hẹp kia nhất định hối hận." "Đệ yên tâm, sau này ta sẽ cho bọn họ sáng con mắt ra, nhất định bọn họ phải khiếp sợ run rẩy khi thấy thập niên hồn hoàn này." Đúng lúc này thì Chu Y nói Vương Đông và Tiêu Tiêu về trước, sau đó bà dẫn theo Hoắc Vũ Hạo đi về phía khoa hồn đạo. Đến đây thì cũng hết tập 15 Đấu La Đại Lục phần 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.